nhẹ tay thôi nhé. Dưới buồn sâu có nằm ngủ cậu không? Sát kề bên cũng có mẹ nằm cùng, tay mẹ vẫn còn ôm con chặt lắm. Các chú ơi, nhẹ bàn chân bước tới, kéo dùng con tấm chăn cũ màu rêu. Tại đêm qua mưa nước lũ về nhiều, chăn trôi mắt con có gió lạnh quá. Bố ơi bố, mai xin cô nghe, năm học này cả chục đứa rời xa, mẹ và con cũng vĩnh biệt cả nhà. Bố ở lại chăm mà giữ gì yêu. Các chú ơi, nhẹ tay thêm một xíu, lưỡi cuốc kia sắp chạm đến con rồi. Nửa sợ đau, nửa lại muốn về thôi. Về chào bố mẹ và con đi.